My name is Phạm Diễm Hương, and today is Friday, 22nd of July of year 2011. I'm going to interview Mr. Tony Phương, tức là ông Bùi Tiến Phước, at Our Lady of Lourdes Church for the 500 Oral History Project of the Vietnamese American Heritage Foundation. Thưa ông Tony Phương, tôi xin được hân hạnh giới thiệu với ông, tôi là Phạm Diễm Hương, là thành viên của Hội Bảo tồn Văn hóa và Lịch sử người Mỹ gốc Việt. Ngày hôm nay rất là hân hạnh được đón tiếp ông ở đây để mời ông tham dự cái cuộc phỏng vấn 500 người để nói về cái lịch sử của người Mỹ gốc Việt. Thì ông là một trong 500 người đó. Và trong cái buổi phỏng vấn như thế này đó thì chúng tôi rất là mong mỏi ông chia sẻ về tiểu sử cá nhân của mình từ cái ngày còn trẻ, với gia đình, cha mẹ, anh chị em sinh sống như thế nào, và tới cái lúc tới tuổi thành nhân, trung niên, học hành ra sao, có tham dự trong quân đội hay không, và ông làm nghề gì. Và trong những cái thời điểm của đất nước mình như là năm 68 thì ông làm gì ở đâu và ông nhận định như thế nào, và đến cái năm 75 khi mà miền Nam bị mất đó thì ông đang ở đâu, và những cái lĩnh vực sinh hoạt của ông trước năm 75 thì về lĩnh vực nào, và sau đó thì khi nào thì ông định cư tại Hoa Kỳ và ông làm nghề gì tại Hoa Kỳ. Nhưng mà trước tiên thì xin ông cho biết tên, tuổi cũng như là nơi sinh của ông. Vâng, tên tôi là, đọc tiếng Việt Nam là Bùi Tiến Phước. Tôi sinh năm 1953 và tôi sinh tại Sài Gòn. Vâng. Ở trong gia đình ông có bao nhiêu anh chị em? Tôi có tất cả là 3 anh chị em. Ông là con thứ mấy? Tôi là con thứ út, nhưng là con thứ 10. Vì mất hết còn có 3 chị em. Tức là gia đình đông. Vâng, nhưng mà đông anh chị em. Chỉ còn có 3 người thôi, và ông là người con út. Vâng. Con trai duy nhất hay là? Không, tôi còn những người anh nữa. Ông có chị gái không? Có mấy người chị thì cũng mất, nhưng mà tức là họ mất mới sau này phải không ạ? Không, thời gian mà còn nhỏ. Tức là mất vào cái lúc mà thời điểm tôi còn mới có 3 tuổi, 2-3 tuổi. Dạ. Thì trong gia đình của bố mẹ tôi đó cũng không được may mắn, cho nên con cái mất nhiều. Có một anh thì lúc bây giờ đã đi lính cho Tổng thống, cái thời Bình Xuyên, và đi lính cho Tổng thống Ngô Đình Diệm, và đã đục trận ở Bình Xuyên, cho nên đã bị tử trận ở tại cái đó tôi nghe kể lại cho ở trước không thì nghe. Rồi còn mấy anh chị em thì cũng trong cái cuộc đụng trận đó, có những ông anh cũng học ở trường Nguyễn Khuê, tức là trường Bồ Đề cũ đó, rồi cũng bị lạc đạn rồi chết. Rồi sau đó thì bố mẹ tôi, ông bà cũng buồn, con bị chết nhiều quá, ông bà cũng buồn, rồi ông bà mất năm đó là tôi mới 3 tuổi. Thì tôi cũng mới nghe kể, tôi chỉ là nghe kể lại. Thì lúc bấy giờ thì bà chị lớn nhất của tôi lúc bấy giờ có chồng, nhưng gia đình cũng nghèo, cho nên không có thể nào mà carry nổi 3 đứa em còn lại. Vì vậy cho nên bà chị tôi mới đem 2 người em về Phú Lâm, tức là lúc bấy giờ gọi là Cầu Tre Phú Lâm, về nuôi với gia đình chồng. Còn bản thân tôi thì đưa vào khu viện. Vì lúc bấy giờ tôi còn nhỏ, bà chị thì không có thách khe nổi, cho nên đưa tôi vào đó. Thì bà cô ruột, không phải bà cô họ, bà thấy vậy bà mới đem tôi về bà nuôi, và nuôi tôi là lớn lên. Như vậy thì anh đã ở với lại bà cô ruột với lại con của cô luôn hả? Vâng, bà cô họ trong cô. Bà cô họ và con của cô. Vậy trong gia đình của cô thì có bao nhiêu người con? Bà cô tôi thì có 4 người con gái. Và cái mối thân tình giữa cư dân của anh với lại những người con của bà cô họ đó có cái kỷ niệm nào đặc biệt không? Anh có thể chia sẻ không?
Vâng, thì cũng có những cái kỷ niệm như là thật ra nó cũng bình thường thôi, cũng chả có cái kỷ niệm gì xuất sắc. Sau này anh có gặp lại người chị ruột của anh không? Có chứ. Đến khi mà thì hàng năm bà chị tôi vẫn ra thăm tôi ở ngoài bà cô họ. Và cái đến lúc mà tôi trưởng thành và tôi đi lính thì lúc đó tôi đã biết đi ra ngoài đời rồi, thì mình cũng vẫn tới lui đi thăm chị mình với anh mình. Tức là trong hoàn cảnh khó khăn quá, thành ra phải gửi em vào trong cung địa viện. Nhưng mà sau cùng thì bà cô họ đã đem ra. Anh vào lính năm nào và anh đi vào Thủ Đức hay là Sydney? Tôi vào lính năm 1972 và tôi vào ngành binh chủng không quân. Đi không quân. Và anh có thể nói rõ hơn cái đời sống ở trong lính, trong không quân như thế nào? Anh có thể rõ anh đóng ở đâu? Tôi lúc bây giờ là tôi là nhân viên phi hành của không quân, và tôi học cơ khóa và tôi học khóa cơ phi vận tải. Thì lúc bây giờ là tôi ở bên C123, vận tải cơ C123. Thì sau cái thời gian tôi học xong thì tôi về đơn vị được khoảng gần 1 năm, và tôi học những cái khóa như là ACK 119, đi thả trái sáng đêm. Rồi khi tôi ra trường thì tôi có một lần tôi bị thương và tôi nằm ở Tổng bệnh viện Cộng Hòa, sau để đưa tôi về trung tâm y khoa không quân. Thì lúc bây giờ đó, đúng ra tôi cũng ra hội đồng để giải ngũ, để phân loại, nhưng mà vì tôi không muốn ra. Thật sự vì lúc bây giờ tôi cũng ham cái chiếc áo bay, vì đời lính mà tôi nói là một là tôi đi ra giải ngũ hẳn luôn, hai là tôi ở là tôi tiếp tục trong phi hành, chứ còn nếu mà xuống đất thì tôi không làm việc. Vì vậy mà tôi biết rằng là với cái thương chân của tôi thì tôi biết là da chỉ phân loại một thôi, cho nên sẽ xuống đất ngồi. Và lúc ra phân loại, sắp xếp cho tôi ngày phân loại thì tôi trốn. Thì tôi trốn khi tôi trở về trung tâm y khoa không quân để tôi trình diện lại, thì ở đó phê chuẩn tôi là quân nhân vô kỷ luật. Bởi vì lúc bấy giờ tôi nằm bệnh đó là tôi là quân số của bệnh viện. Và lúc đó thì họ trả tôi về cho phòng nhân viên của sư đoàn 5 không quân. Thì lúc bấy giờ thì tôi nằm ở đó, và khi có khóa Chinook của Mỹ giao cho Việt Nam mình năm 73, lúc mà Việt Nam hóa chiến tranh và quân đội Hoa Kỳ rút về để giao cho không quân mình đảm trách toàn bộ, thì bắt đầu ở đó gửi tôi đi học Chinook. Và tôi đi học Chinook xong thì bắt đầu là tôi mãn khóa thì tôi bốc thăm trúng phải cái Phù Cát. Là cái nơi mà chỉ biết nó không quân ở Phù Cát thì thứ nhất người ta sẽ nói là bị đi ra đó, nhưng mà thật sự không phải, tại vì tôi bốc thăm du xui thì bốc trúng cái chỗ mà cái thời tiết khí hậu nó khó khăn. Nhưng mà nói chung là nói là nói như vậy thôi, chứ mà khi mà mình đã là quân đội và không quân rồi thì mình đi đâu cũng là đi đâu cũng vẫn phải chiến đấu. Thì tôi ra đó tới năm 74, tôi đi hành quân tới năm 74, đi đổ quân rồi đi câu đồ thả đồ. Tới tôi nhớ là năm 74 thì tôi lại bị thương một lần nữa. Tôi bị thương ở tại cái rạch Đồng Cam, tức là cái con đường mà từ lúc bấy giờ là phi hành đoàn chúng tôi bay từ phi trường Chóp Chài, bay qua một cái rạch Đồng Cam để đi vào trong quận Sơn Hòa để mà tiếp tế, vì có tin tình báo rằng là có thể đêm hôm đó Việt Cộng nó sẽ ụp cái tiền đồn đó, cái quận đó, cho nên nguyên ngày chúng tôi tiếp tế vào. Thì tới chiều tối thì phi hành đoàn tôi đi về. Thì trên đường đi về thì vì ngày hôm đó cũng thời tiết xấu, cho nên phi hành đoàn chúng tôi bay low level, có nghĩa là bay thấp, thì bị Việt Cộng nó bắn AK lên. Nó bắn AK lên thì tôi trúng một viên vào hông,
và lại một viên vào chân nữa. Thì cái viên vào hông thì nó trượt ra, nó chỉ lũng chiếc áo bay với lại bay trượt ra ngoài thôi, không vào. Chứ nếu tôi vào thẳng có thể là tôi bị trúng phổi rồi xong rồi. Thì lúc bây giờ thì phi hành đoàn tôi không thể nào tiếp tục đi ra nữa, vì đi ra nữa thì vì cái đoạn đường mà từ trong nó đi ra mà mới có chưa tới 1/3 đoạn đường thì nó đã bắn rồi. Mà nếu mà bây giờ mà trời tối nữa, nếu mà tôi tiếp tục ra còn hơn 2/3 đoạn đường nữa thì chưa biết thế nào. Cho nên trưởng phi cơ quyết định quay đầu trở vào và đáp lại trong đêm đó, mặc dù là biết đêm nay nó sẽ có tin tình báo cho biết nó sẽ tấn công. Thì lúc bây giờ phi hành đoàn của tôi cũng gọi về trung tâm hành quân không quân, hành quân chính của không quân. Thì ở hành quân chính của không quân của Phù Cát và không chợ 2, tức là vì chúng tôi là làm việc trong quân đoàn 2 thì nó thuộc về là không chợ 2, thì nói là sẽ cho trực thăng cứu thương 259 để xuống đưa tôi về. Nhưng mà phi hành đoàn mới hỏi tôi, trưởng phi cơ hỏi bây giờ tình hình tôi thế nào, thì tôi nói không sao. Bây giờ nếu mà cho 259A nó xuống á thì có thể là nó lại bắn rơi một mình tôi, mà có thể là phi hành đoàn khác lại bị. Cho nên bây giờ thì thôi cuối cùng mình cứ nằm ở đây và qua tình hình đêm nay như thế nào, và chúng ta nằm ngủ ở máy bay. Nếu tình hình con tấn công thì chúng ta cất cánh bay lên dọn. Thì và lúc bấy giờ cũng phi đoàn tôi cũng có báo cáo về cho phi đoàn trưởng, đó là Trung tá Hiếu. Lúc bấy giờ ông Trung tá Đỗ Văn Hiếu là phi đoàn trưởng phi đoàn 241 Chinook, báo cáo về cho phi đoàn trưởng và trung tâm về phi đoàn biết. Thì cũng hỏi tình trạng sức về vấn đề mà thương của tôi, thì tôi cũng nói là tình hình cũng ok, thì thôi sáng ở phi đoàn xuống cũng được. Thì trong đêm đó chúng tôi cũng ngủ cùng tạm thức ngoài máy bay, vì cũng có máy bay, nếu nó có lỡ chuyện thì mình quay máy, mình cất cánh mình giọt thôi. Chứ còn nếu mà chở ra nữa thì không biết thế nào. Thì cũng đến sáng hôm sau khi mặt trời sáng lên chả có cái gì hết. Thì lúc bây giờ là trung tá phi đoàn trưởng và sĩ quan hành quân cũng như là sĩ quan phi xách một chiếc máy bay Chinook khác xuống để chở tôi về. Rồi chiếc máy bay của phi đoàn tôi cũng đi về luôn. Đó thì đó là cái kỷ niệm trong đời lính của tôi khi Chinook. Thì tới năm 75 thì tôi được lệnh lại xuống phi trường PQ. Và nếu mà đó là nói những cuộc chiến mà tôi tham gia bị thương thôi, nhưng mà cái công việc chúng tôi thì thường đảm trách hết cả một cái quân đoàn 2. Từ Lâm Đồng là bắt đầu thuộc về quân đoàn 2 cho đến Tuy Hòa thì là nguyên một cái quân đoàn 2 đó là phi đoàn tôi đi dẫm nát hết. Tôi đi thường là mà ở phi đoàn thì tôi là leader của cơ phi, tôi là trưởng toán cắt bay, cho nên tôi cũng sắp xếp cho các anh em nghĩa là bay như thế nào, anh em chia làm các group nghỉ tại chỗ, group đi phép, rồi group đi bay, group trực hành quân, còn một số thì đi biệt phái hành quân ở PQ. Vì đó là trung tâm của quân đoàn 2 mà, của tính toàn. Thì tôi lên biệt đội nằm ở đó, thì tôi đi hành quân ở những cái mặt trận, đi đổ quân, đi thả đồ tiếp tế ở những chỗ mà ngày xưa chị nghe là Lê Me, Sạc Ly, tức là những cái nơi mà địa danh nổi tiếng, rồi Đắc Bét, Tiota, Đâm Rông, sát biên giới Hạ Lạp và Đắc Tô, Tân Cảnh. Và trong cái thời điểm đó thì tôi cũng đi rước những anh em tù binh của Việt Nam Cộng Hòa mình mà bị Việt Cộng nó bắt. Sau cái cuộc hiệp định Ba Lê thì nó trao trả, mà Chinook của tôi thì nằm ở trong cái phái đoàn của ICCS, tức là đi đón rước tù binh của mình về, đi trao trả tù binh cho họ và mình đón tù binh của mình về. Về thì về đáp xuống ở trường thiếu sinh quân ở PQ. Thì nói chung là những cái công tác đó. Thì đến năm 75 thì khi mà được lệnh rút thì phi đoàn của tôi cũng lên PQ để mà đón tất cả gia đình không quân đi về Nha Trang. Về Nha Trang sau cái đêm hôm đó thì tôi về Nha Trang.
thì tàu của tụi tôi cũng bị bắn 20 mấy lũng, 20 mấy lỗ, và bắn lũng từ bụng máy bay lên tới cánh quạt. Rồi sau cái đêm cái ngày hôm đó thì tụi tôi mới gọi kỹ thuật để mà thay cánh quạt để mà bay, nhưng mà cuối cùng thì Việt Cộng nó đem pháo vào phi trường quá, cho nên chúng tôi kỹ thuật không thể nào thay được. Ở Phú Cát, lúc đó tôi về Phú Cát thì tụi tôi cũng tạm thời lấy những cái băng keo mà ở trong kỹ thuật đó. Đúng ra cái đó, cái vấn đề đó nó không phải cho phép, thế nhưng mà bây giờ trong đường cùng mình còn một chiếc Chinook cuối cùng để mình đi, thì mình làm thế nào để cố gắng bay. Thì tôi cũng lấy thép, lấy băng keo quấn những cái cánh quạt băng keo bự, thì quấn thì tạm để bay tạm từ đó để bay lết về Nha Trang. Thì mặc dù là bay rất là cao độ thấp và tiếng xé gió của cánh quạt thì nó khác, bị cánh quạt bị bắn. Thì tôi về tới đó là đêm, không nhớ ngày, nhưng mà về tới Nha Trang. Về tới Nha Trang sau cuối cùng thì ngày hôm sau thì lại được lệnh rút bỏ Nha Trang. Lại thì tôi lại về, tôi về phi đoàn 237 Biên Hòa cũng Chinook. Về đó thì sát nhập vào phi đoàn 237 với danh hiệu là phi đoàn Đại Bàng, còn phi đoàn của tôi là Thiên Bằng. Rồi về đó thì sát nhập vào thì tôi lại đi tiếp tục hành quân ở đổ quân Long Khánh, sát nhập với phi đoàn 237 Chinook, đổ quân cho mặt trận Long Khánh. Thì đến ngày 28 thì lúc mấy giờ Việt Cộng nó pháo kích rất là dữ dội vào phi trường Biên Hòa. Tối tụi tôi phải xách máy bay về Tân Sơn Nhất nằm, làm ngày 28. Nói chung là xách về từ ngày 25 chứ không phải 28, nhưng mà đến ngày 28 tụi tôi vẫn nằm ở túc trực hành quân. Đến ngày 28 thì phi đoàn trưởng ra bảo là mấy chú nào là tôi biết mặt hết, chú nào mà vắng mặt là tôi báo cáo đội ngũ hết, trong vòng 24 giờ đồng hồ báo cáo đội ngũ hết. Thì tôi cũng đâu dám về, nhưng mà phần bây giờ nằm đó, bây giờ đói không có gì hết. Thì cái anh trưởng phi cơ tên là Nguyễn Đình Sa, trung úy, anh mới bảo tôi, bảo bây giờ mày về nhà mày tắm rửa rồi mày đem đồ ăn vào đây. Nếu mà tình hình có gì thay đổi thì tụi mình sẽ bay hàng không pháo hạm. Thế là tôi về buổi trưa 28 thì chiều tôi quay trở vào phi trường Tân Sơn Nhất. Thì là lúc bấy giờ Nguyễn Thành Trung nó dẫn mấy chiếc A-37 ném bom. Thế là tôi phải quay trở về nhà, không vào được. Tới sáng ngày 29 vào thì là phi trường bị pháo kích tùm lum, tôi lại phải trở về nhà. 30 thì coi như là mọi việc xong hết. Lại không có đi. Không có đi được 15. Dạ không. Thì cuối cùng thì phi đoàn tôi cũng có một số người đi. Vâng. Thì sau đó thì Việt Cộng nó cũng có bắt tôi đi tù một thời gian. Nó cũng bắt tôi đi tù khoảng 6-7 tháng. Vì tôi bị thương với tôi cũng nói là tôi chỉ là cơ phi vận tải này kia nọ. Với lại thì sau đó thì tôi về rồi tôi cũng ra làm ăn buôn bán. Nó bắt đi kinh tế mới, nhưng mà mình đi kinh tế mới thì mình đâu có quê hương, đâu có ruộng đất đâu mà đi chị. Thì tôi cũng cứ sống bám vào thành phố Sài Gòn. Mà lúc bấy giờ đâu có hộ khẩu, không có hộ khẩu, không có gì hết. Rồi thì ngày á thì buôn bán ở ngoài chợ để kiếm sống qua ngày. Thì còn đêm thì về ngủ ở chỗ nhà người quen này ở vỉa hè, hay là ngủ ở trên mũi xe cắm nhông, xe của ông chú. Ngủ trên những chiếc xe đó mà nó an toàn hơn. Chứ còn nếu mà ở thì tạm trú tạm vắng phải đăng ký, mà mình không có hộ khẩu làm sao đăng ký tạm trú như vậy. Rồi sau đó thì tôi lập gia đình. Tôi lập gia đình với bà xã, thì gia đình bố vợ tôi ông cũng đi cải tạo, ông chưa về, ông là đại úy cảnh sát. Tôi lập gia đình đến tôi được có 3 cháu, được 3 cháu, 1 gái 2 trai. Thì tôi cũng vượt biên ngoài chơi. Tôi có lý tưởng tôi vượt biên để bỏ ra đi từ năm khi tôi làm ăn có tiền, thì là ý định chứ. Thật sự nếu mà đi thì năm 75, sau ngày 30 tháng 4 là đã muốn đi rồi. Nhưng mà bây giờ đây, cái ngày đi của mình thì muộn rồi.
không còn cơ hội và phương tiện để đi nữa. Chỉ mong là sao mà mình làm ăn thế nào, hay có người nào giúp đỡ hoặc có tiền thì mình mới đi được. Thì bắt đầu tôi tìm cách đi vượt biên là từ năm 79, mà cho đến năm 1987 tôi mới đi lọt. Tôi đi đường bộ qua Campuchia, Thái Lan, tôi đi Phan Thiết, rồi tôi đi Vũng Tàu, rồi tôi bị bắt ở Vĩnh Long, tôi bị bắt Cần Thơ. Những lần bị bắt đó anh có bị tù bao lâu? Dạ, một lần bị bắt á, thì có lần thì mình nhảy xong mình trốn được, rồi có lần thì bị tù bà xã lo ra. Thì cứ mỗi lần ở tù thì nó kêu là 2-3 năm. Thì mình có tiền thì mình chạy ra. Với lúc bây giờ tôi mình cũng đóng kịch cái chân mình bị thương và bị đau á, rồi mình cũng mình chạy tiền một phần đó nữa thì nó mới thả ra về. Rồi thì cho đến năm 1987, tức là tôi đi vượt biên cũng trên dưới 20 lần, phải trên 15 lần. Khi đó anh đi vượt biên một mình hay là với gia đình? Tôi lúc nào tôi cũng đi, tôi dắt một đứa con gái lớn. Tôi dắt cháu đi, mà năm đó cháu mới có khoảng 7-8 tuổi thôi. Cái lý do thì tôi dắt cháu đi vì cháu rất là khôn, con bé rất là thông minh. Thì tôi định tôi dắt cháu đi trước, rồi khi lọt được là bảo lãnh vợ con đi sau, hoặc là bảo vợ con bán nhà rồi đi sau. Bởi vì chỉ biết là lúc nào mình phải chuẩn bị khi mà mình đi, có lỡ có chuyện gì có người ở nhà để lo cho mình ra, hay hoặc là giữ nhà cửa đó, mình có lỡ bị bắt về có nhà cửa mà ở. Thì tính năm 87 thôi tôi đi lọt. Tôi đi tổng, chỉ biết có hôm tôi đi có một lần mà tôi đã tới biên giới Thái Lan rồi, tôi đi mùa gió chướng mà gió bão đánh về, tôi bị bắt Côn Đảo. Tôi đi 13 ngày đêm. Đấy, cho đến lý do là tại vì tàu chết máy, tới hải phận Thái Lan tàu chết máy. Tôi đánh bởi vì tôi đi ngay mùa gió chướng tháng 10 trở về Côn Đảo, mà tàu chiếc ghe thì đúng hơn chứ không phải chiếc tàu, thì chết máy, thì cứ mặc cho sóng nước trôi lên bồng bềnh trên biển. Khi mà thấy được cái đảo thì tại công cứ bẻ cái hướng lái mà vào. Bây giờ đi tìm cái đất liền cái đã, không cần biết đó là đảo gì. Thì tới chiều thì tấp được vào cái đảo đó thì bão. Sáng ngày hôm sau mình nghe cái tiếng kẽn, mình lại tưởng là ở Thái Lan, vì mình nghĩ là dân Thái Lan nó sùng đạo cho nên sáng chuông chùa đổ sớm. Tới một lát thì mình nghe giao ai ăn bánh giò không, nên nó thật chết rồi. Thế là Việt Nam rồi, là Côn Đảo. Thế nó tóm đầu nhốt về Chí Hòa. Côn Đảo nó đưa về Chí Hòa. Thì tới năm 87 thì tôi đi lọt. Anh đi đến nước nào? Tôi đến Pulau Pidong. Đúng là Malaysia, đúng rồi. Thì tôi ở đó. Ở đó thì bao nhiêu năm? Tôi ở đó khoảng chừng 1 tháng mấy, 2 tháng. Thì phái đoàn Hoa Kỳ vào họ nhận tôi. Họ nhận tôi thì họ đưa tôi qua bên Colombo, Sangabisi để mà gặp phái đoàn chính thức để phỏng vấn. Phỏng vấn thì qua đó tôi phỏng vấn xong khoảng 1 tháng mấy thì tôi qua bên Philippines để học Anh ngữ bên đó và chờ list để đi. Thế sao Mỹ năm nào? Tôi qua Mỹ như vậy là tôi đến Mỹ năm 1980, cuối năm 88 đầu năm 89. Và anh định cư ngay tại Denver hay là đi các tiểu bang khác? Đầu tiên thì tôi đến là Philadelphia. Tôi đi theo cái diện bung so free, bung so mà người Việt Nam mình gọi năm nay là bung so chùa đó. Thì tôi qua bên đó một cha một con, và tôi đi sau cái này tôi phải đổi cháu trai đi thì mới đi lọt. Vì bà xã tôi bảo là anh nói theo cái kiểu anh mắc nợ anh đó, anh dắt anh dẫn thằng đó đi thì anh đi lọt, mà thật tôi dẫn cháu trai đi một phát một thì lọt. Còn đi với cháu gái 10 mấy 20 lần là bị bắt hoài. Thì tới Philadelphia, ngày hôm sau tôi đi liên lạc được ông anh mà em chồng của bà chị ruột tôi. Ông là an ninh quân đội của ngày xưa. Ông đi đường bộ, ông qua Thái Lan rồi ông ở
Connecticut. Thế sau đó thì ông gọi người quen mua vé máy bay cho tôi về Connecticut. Về Connecticut tôi ở đâu được 2-3 tuần, tôi thấy buồn quá. Thì gặp mấy cái bà chị mà con của bà cô mà nuôi tôi đó, mấy bà có định cư ở tại đây. Tôi mới liên lạc được mấy bà mới gọi tôi về đây và ở tới bây giờ. Vậy thì năm nào thì bà xã anh với lại các cháu qua? Bà nói về bà xã tôi thì nói thật với chị, năm 88, đầu năm 89 thì bà xã tôi đi vượt biên. Đi trên một cái chuyến tàu cùng với 2 đứa con của tôi. Tôi có 3 đứa. 2 đứa còn lại thì con bé gái đó tôi bỏ lại đi để cho đi với mẹ. Vậy đi tôi nhiều lần chọc chuột hoài với thằng con trai út. Thì đi trên một cái chuyến tàu đó, nó cũng là cái số phận rồi, thượng đế ơn trên. Ta nói sống chết có số mạng, cho nên bà xã tôi chết trong cái chuyến tàu đó. Chết 2 đứa con của tôi với lại một người chị vợ, người em vợ như bà xã tôi, chết trong một cái chuyến tàu mà không biết lúc bây giờ chỉ có nghe cái chuyến tàu mà đi 156 người mà bị cướp biển Thái Lan á. Nó cướp, nó giết chết hết, còn một người sống sót thì trong đó có bà xã tôi với lại 2 đứa con với bà chị vợ như đứa em vợ chết trong chuyến tàu đó. Thì thật sự thì tôi cũng không biết chết. Trên bên gia đình vợ thì viết thư qua bên nước ngoài báo cho tôi biết là vợ con tôi đến rồi, nhưng mà tôi liên lạc không cả mấy tháng trời không được. Thì sau đó thì tôi mới gặp có một anh đó tên là Bùi Ngọc Mẫn Hùng, 22 tuổi. Anh đi trong cái chuyến tàu đó của bà xã thôi. Thì anh nói là anh đi vào ngày đó, giờ đó, chủ tàu trên đó và đi ở Rạch Giá đi ra. Tức là anh là người còn sống sót duy nhất. Anh trôi lên đên trên biển 36 giờ đồng hồ. Thì anh gặp được một chiếc tàu vượt biên khác của mình ở Cà Mau, và thấy anh trôi lên đên trên biển thì vớt anh lên. Khi vớt anh lên rồi đó thì mới hỏi anh, thì anh nói là anh đi trong cái chuyến tàu đó 156 người ở Rạch Giá đi ra, chủ tàu tên đó. Và cái số người đó thì bên gia đình vợ tôi đó cũng viết thư qua cho tôi biết là bà xã tôi cũng đi cái chuyến tàu, chủ tàu tên đó, và cũng đi ngày đó, giờ đó. Đó thì bảo tôi đón thì coi như xong rồi. Và nay là hơn 20 năm rồi, là coi như là vợ 2 con với là bà chị. Bây giờ cháu trai vẫn ở đây. Vâng, bây giờ cháu Năm nay cháu bao nhiêu tuổi? Cháu sinh năm 84, năm nay cháu 27. Đúng rồi, 27. Cháu làm gì? Tôi qua đây cũng cho cháu ăn học, cháu làm hãng này, thất nghiệp. Bây giờ hiện tại đang thất nghiệp. Rồi cháu có vợ có con. Được biết là anh cũng có một cái tên là Tony Phương và cũng rất là văn nghệ. Anh có thể chia sẻ về cái phần mà văn nghệ của anh bắt nguồn từ khi anh tới hải ngoại hay là từ ở Việt Nam? Dạ vâng. Nói thật với chị, ngày xưa tôi còn nhỏ thì được 7-8 tuổi, dường như là cái vấn đề ca hát nó đã nhập vào trong người tôi rồi. Thì lúc bây giờ tôi ở với bà cô, nhưng mà ở nhà thì bà cô là may và đưa cho thợ may, thì bà thường bảo tôi đem vải đến cho thợ may. Thì tôi đi đường tôi cứ hát nghêu ngao. Tôi hát nghêu ngao thì tôi hát cái đến mức độ mà chỉ biết vòng cổ tôi cũng hát được, tấn nhạc tôi cũng hát được. Và lúc bây giờ thì vấn đề cái khiếu nó nằm ở trong người tôi. Và hồi đó bây giờ tôi cũng có một ông anh, cái ông mà may cho bà cô tôi đấy, thì ông biết đàn. Ông mới nghe tôi hát, ông nói cái giọng thằng này, cái giọng này tao hát nghe được quá, thôi để tao dạy mày đó. Cũng dạy vui chơi thôi. Thì ông dạy tôi, từ đó là lúc bây giờ ông đánh guitar, ông đệm guitar thùng. Nhưng mà sau khi mà tôi lớn lên tôi đi học thì tôi làm cái gì tôi cũng cứ hát nghêu ngao. Bây giờ tôi cũng vẫn còn hát nghêu ngao này. Thì tôi mới chơi một số bạn, số bạn cũng là học chung, đi học về học chữ thì ít nhưng mà học nhạc thì nhiều.
cứ tập trung lại mà học, cứ bị bố mẹ của mấy đứa chửi mắng, học hành cũng lo học chữ cũng lo học, cứ lo sách tối ngày sách đờn ra trụng nhau hát đờn ca hát sướng. Thì chỉ biết mấy cụ ngày xưa cũng hơi khó. Giờ đến khi mà tôi vào không quân đó, thì tôi cũng hát. Sau khi mà tôi đi bay về, tôi cũng thường sát nhập vào chơi với lại ban văn nghệ của câu lạc bộ không quân ở Phù Cát. Nó có cái ban văn nghệ đó, rồi thỉnh thoảng cũng có những cái đoàn văn nghệ của sư đoàn 22, 23 bộ binh á, mà có văn nghệ thì hay là cũng có những cái đoàn văn nghệ trong Sài Gòn ra mà hát để mà giúp vui cho ngoài Phù Cát. Thì là tụi tôi cũng có tham gia hát từ đó. Hát thì đã hát từ nhỏ nhưng mà nhịp nhàng thì chưa biết đó. Nhưng mà tôi bắt đầu tôi học nhịp nhàng này kia nọ, thì là tôi học là từ cái ông anh mà nãy tôi nói. Rồi tôi học qua bên bạn bè mà ở trong cái câu lạc bộ sĩ quan không quân đó, có ban nhạc đó. Thì lúc bây giờ tôi cũng hát nhạc Duy Khánh nhiều, nhạc Duy Khánh, nhạc Thế Linh. Nhưng mà sau đó tôi có một người bạn đánh trống ở trong cái ban nhạc đó, nó bảo tôi là tao thấy cái giọng mày nó ăn thích hợp với nhạc của Eric Phương, Phượng Hoàng đó. Thì tao đề nghị phải đổi qua cái nhạc đó. Cho nên sau này thường thì tôi hát nhạc của Lê Hữu Hà, của Eric Phương nhiều. Nhưng mà những cái bản nhạc Nhật rumba thì tôi lại chọn nhạc của ca sĩ Nhật Trường, vì cái rumba của ông rất là hay. Tôi không dám chê những cái rumba khác, nhưng cái rumba của ông Nhật Trường tôi thích. Tôi nói là hay là riêng tôi. Thì cái rumba của nhạc sĩ Trần Thiện Thanh Nhật Trường, ông sáng tác rất là trữ tình, và bên cạnh đó nó có một vài nét về đời lính và ở trong đó. Và lính, nhưng mà lính đây là lính yêu, lính tình tứ, lính lãng mạn đó. Lính nói về, ông viết rìu rumba về lính, nhưng mà lính lãng mạn, lính về tình yêu. Cho nên tôi nếu hát rumba thì tôi chọn nhạc của Nhật Trường tôi hát. Thí dụ như những bài Không Bao Giờ Ngăn Cách, hay là bài Ngày Anh Đi, hay là những cái nhạc như là Mùa Đông của Anh, hay là những bài Mùa Đông của Em. Nó có cả bài Mùa Đông của Em tại ít có người biết. Và những bài như là Tình Đông Ngập Nổi, rồi rất nhiều cái bản nhạc rumba của Nhật Trường sáng tác. Còn solo thì thường là tôi hát những thể loại nhạc của Eric Phương, và phần nhiều là của Lâm Phương. Và còn nếu mà hát về những cái điệu thể loại như là bebop hay rock and roll thì là tôi hát những cái nhạc cũng của Eric Phương mà là của Lê Hữu Hà. Về Lê Hữu Hà đó thì ông sáng tác bebop nhiều, cho rock and roll nhiều. Trước khi ra tới hải ngoại thì sao? Thì khi mà tôi ra hải ngoại thì 20 năm về trước thì tôi cũng có hát ở tại đây, hát cho một vài ban nhạc ở đây. Lúc bây giờ anh em tập hợp lại tổ chức ban nhạc, thì trong đó có ban nhạc lấy tên là The Lucas. Thì ban nhạc đó thì tôi là hát chính cho ban nhạc đó. Rồi sau qua ban nhạc Thông Xanh xong rồi trong ở tại đây có hội không quân. Thì khi mà biết tôi là không quân mà tôi qua đây, thì ông hội trưởng không quân cũng biết tôi biết hát, thì ông cũng có mời tôi tham gia hát cho hội không quân. Rồi sau thì lúc bấy giờ tôi cũng có viết hai vở kịch cho ở đây. Đó là một vở kịch là Tất Cả Đều Cà Lâm, và một vở kịch nữa là Nghề Nghiệp Bất Đắc Dĩ. Rồi sau đó thì tôi mới, lúc bây giờ năm đó tôi mới có 30 mấy tuổi thôi, thì vợ mất, con mất, thì bắt đầu tôi cũng bước thêm bước nữa. Thì khi mà bước thêm một bước nữa thì tôi cũng lo làm ăn, coi như từ giả cái sân khấu này, vì cái đó là nghề tay trái, nghề vui chơi tay trái thôi, chứ còn tiền bạc cũng chả có gì hết. Thì bắt đầu tôi đi làm ăn 17 năm. Thì tôi đi làm đầu tiên thì nói thật chị ạ, mình qua đây cũng lớn tuổi rồi, chữ không hay thì phải cày cho giỏi. 30 mấy tuổi, vợ con mất, ôm thằng bé 3 tuổi,
thì tôi hỏi chị làm sao mà đi học hành đó, thì bước thêm bước nữa rồi. Đầu tiên thì tôi qua đây cũng đi cắt cỏ, nói chung đi cắt cỏ, rồi sau đó thì tôi sau đó thì tôi có tiền tôi mới sang mối cỏ. Giờ tôi tự làm chủ đó, không đi làm mướn nữa. Rồi tôi làm thời gian cũng 4-5 năm. Rồi sau khi mình để hạ tầng Hà Tiện có một chút ít vốn liếng thì tôi bán mối đó, tôi mua một cái tiệm rượu. Rồi tôi mở cái tiệm grocery cây xanh. Rồi sau đó thì tôi mở tiệm 99, tiệm $1 store. Tôi có mở thời gian tôi bán, tới rồi sau đó thì khi mà tôi không muốn bận bịu công chuyện nữa thì mình cũng đỡ kinh tế tí rồi, thì tôi bay vào trong cái hãng. Thì tôi được chủ người Mỹ, nhưng mà vì cũng do cái đầu của mình tính toán cho nó giao cho tôi coi hết một cái department đó, và thu người, dẫn người, quyết định cái giá tiền cho nhân viên. Chỉ hàng tuần tôi chỉ làm cái time sheet, đưa vào tên người nào, bao nhiêu giờ và giá tiền bao nhiêu, quyết định thì chủ cho tôi ký làm check trả. Và hiện nay thì 3 tháng nay thì tôi nghĩ tôi không làm nữa. Và hiện tại bây giờ thì tôi có một ít nhà tôi mua tôi cho thuê. Và dạ vâng, con cảm ơn chị. Nhưng mà cũng cái thứ nhất đó là mình chịu cực khổ, cái thứ nhất. Cái thứ hai là mình không xài phung phí. Tôi chỉ thường nhắc nhở người con trai tôi làm 10 đồng trên để ăn 1 đồng thôi. Nói đùa thêm một câu đó, nếu mà không ăn đồng nào thì càng tốt, thì con mới dư được. Chị biết tuổi trẻ mà ở xứ Mỹ này, nó làm đồng nào ăn hết đồng. Tất cả cái gì cũng ngửa tay với tôi. Cho nên á, có nhiều khi tôi nói với con tôi, nói xin lỗi chị, thì tôi cũng có nói, tôi có để bàn thờ của mẹ cháu cho cháu đàng hoàng với 2 đứa con. Tôi vẫn nói đây là người mẹ đang mang nặng đẻ đầu. Cái thứ nhất. Cái thứ hai, mặc dù mẹ con mất, ba có bước một bước nữa, nhưng xin lỗi chị, tôi mới nói rằng là ba không phải là một người đàn ông khi mà vợ mất bỏ con sống lang thang rồi đi đam mê một người khác mà bỏ con như vậy. Ba rất hãnh diện trước bàn thờ và vong linh của mẹ con. Ba nói thẳng rằng ba không có tội lỗi gì với mẹ con và cả con. Vì ngày hôm nay, mặc dù ba đã bước một bước nữa, nhưng ba đã mua cho con một căn nhà, ba cưới vợ, cưới cho con đàng hoàng. Và những căn nhà ba hiện tại đang cho mướn, ba đã trả off hết và đều tên của con đứng. Vậy cho nên nếu mà vong linh mẹ con mà có linh thiêng, mẹ con không trách ba là một người mà khi mẹ con mất, ba bỏ con rơi, ba bỏ rơi con. Đó là, và xin lỗi chị, tôi không phải nói tôi vỗ ngực tôi khoe, nhưng mà tôi cũng nói với những người bạn của con tôi đến chơi, và mấy người bạn của con tôi nó cũng nói, tao xin lỗi chị, tôi không phải tôi nói khoe, nhưng mà mấy người bạn nói, tao cũng chưa thấy một người cha nào như ba của mày. Mày năm nay mới có 2 tuổi, mày năm nay mới có 20 mấy tuổi mà mày nắm tài sản bao nhiêu. Nói xin lỗi chị, 4-5 căn nhà, mà nhà là không nợ nhà ba. Trong khi ba của tao mày biết tới giờ này tao không nhờ cậy được một cái gì hết. Má tao bỏ lấy chồng khác, ba tao không giúp được cho tao một cái gì. Còn tôi thì tôi cũng nên có những lúc tôi dạy con tôi này, nhiều khi tôi giận con tôi mà tôi nói, ba nói thật cho con nghe, ba con không thể nào trách ba được một cái gì, và vong linh mẹ con cũng không có thể hờn oán ba được một cái gì. Nghĩa là mặc dù mẹ con mất, ba vẫn lo đầy đủ cho con, không thiếu một cái gì, không bỏ rơi. Người ta bảo là nói xin lỗi chị là đàn bà chứ là phải. Nghĩa là người ta bảo là, nghĩa là vợ mất giờ mê một người đàn bà nào đó rồi bỏ rơi con cái của mình hất hủi. Đôi con ba vẫn ôm con cho đến ngày hôm nay.
và nói xin lỗi trên hôm nay cháu 27 tuổi vẫn còn nhờ tôi. 27 tuổi nó cũng còn nghĩa là lên bênh lắm, cho dù có đi học ra trường rồi vậy còn phải nhờ bố mẹ ghê lắm. Nhưng mà vậy cháu anh là rất là may mắn. Cũng kèm dữ lắm chị ơi, chứ không thì chỉ sợ nó hút sách tầm bậy tầm bạ thôi. Nghĩa là khi mà mẹ cho mất còn là một mình cháu, tôi bảo nếu không thành danh thì cũng phải thành nhân, không thành công thành danh thì cũng phải thành người. Rồi. Còn cái ban nhạc mà Mây Bốn Phương Trời này thì thật ra đó, trước đây thì khi tôi quay trở về sân khấu trở lại 2 năm nay thì cả cái cộng đồng ai cũng biết tôi hết. Thì khi mà các anh thấy tôi quay trở về chơi trên sân khấu thì hôm đó cũng có cái anh tên là anh Đặng Y, anh là nhảy dù ở đây và anh cũng là phó chủ tịch cộng đồng ở đây. Thì anh mới gặp tôi, mới nói Tony, mày đi đâu mất tiêu thời gian 10 mấy năm không gặp, bây giờ mày trở về lên sân khấu lại, bây giờ anh nhờ em tham gia làm trưởng ban, ủy viên chứ không phải là trưởng ban, ủy viên văn nghệ cộng đồng. Anh nói được, ok, tôi đồng ý, nếu mà anh mời tôi ra kỳ này của anh làm việc. Thì tôi ra tôi làm việc cũng được một thời gian. Tôi ra làm việc một thời gian thì cái chuyện không được tốt, cho nên tôi từ chức cái. Mà khi tôi ra đó thì tôi nói đấy, nếu tôi ra tôi làm việc văn nghệ cho cộng đồng thì thứ nhất, một, tôi phải thành lập ban văn nghệ đàng hoàng đó, chứ tôi không làm ủy viên, cái thứ nhất. Và tôi cần thêm một người phụ tá cho tôi mà tôi chọn. Và khi tôi có đi vắng hay tôi đi vacation hay tôi đi đâu thì có người để thay thế tôi. Nhưng mà khi tôi thì trong ban chấp hành cũng đồng ý và chọn cho tôi quyết định thành lập và chọn. Và tôi nói là khi tôi thành lập ban văn nghệ thì nếu mà tôi đi hát được tiền về thì tôi sẽ bỏ cái tiền, cái quỹ đó vào cho ban chấp hành cộng đồng để sử dụng đó. Thì tôi làm được thời gian cũng 5-6 tháng thì tôi đi hát được 1-2 show. Thì nói thật cái chị đi hát, xách nguyên cái ban văn nghệ đi hát cho show, hát cho chùa, hát cho cộng đồng này kia, hội đoàn ra mình đâu có lấy tiền nhiều đâu, vì là mình lo cho ấy, mình đâu có lấy tiền nhiều được. Nhưng mà nói nào ngay thì các nơi người ta cũng cho được chút ít. Thì nhiều khi mà khán giả đồng bào ở dưới thấy là ban văn nghệ nghĩa là đi hát không, người ta thấy người lên cho 50% thì cũng gom góp về cũng được 500-600 thì tôi cũng nộp cho cộng đồng đồng hoàng. Nhưng mà sau cái chuyện thì chị biết làm việc thì nó không có cái sự đụng chạm. Thì lúc bây giờ là tôi từ chức, tôi bỏ tôi đi ra. Tôi bỏ tôi đi ra thì mấy đứa em mà nó theo tôi, mấy đứa em ca sĩ mà hát theo tôi á thì nó chạy theo tôi hết. Thì tôi bảo thôi các em đừng có lo, khi anh bỏ ra thì anh sẽ lập một ban văn nghệ khác để cho tụi em có nơi nương tựa, có chỗ mà mình giúp vui nha. Thì tôi mới ra tôi mới thành lập, tôi lấy cái tên là đầu tiên thì tôi chọn cái tên là Mây Bốn Phương Trời, rồi một cái tên nữa là Mùa Hoa Phượng. Tôi chọn nhiều cái tên. Thì cái bà xã sau này đó, bà cũng thích tôi làm văn nghệ thì bà nói là thôi anh lấy Mây Bốn Phương Trời đi. Là bởi vì nó có ý nghĩa, cái Mây Bốn, cái tên ban văn nghệ Mây Bốn Phương Trời nó có ý nghĩa là như vậy. Nếu mà tôi lấy Mây Bốn Phương không á thì nó lại trùng hợp với lại một cái ban văn nghệ, ban nhạc mà ngày trước 75 nó có một cái ban nhạc ở Sài Gòn là ban nhạc Mây Bốn Phương, mà mình không muốn copy, mình không muốn lấy cái tên của người ta. Thí dụ như ngày xưa này ban nhạc Mây Bốn Phương, ban nhạc Xuất Gân, ban nhạc CBC vân vân. Đó là ban nhạc ví dụ như là Phượng Hoàng của anh Lê Hữu Hà lại anh em Phương. Mình không muốn lấy những cái tên mà trùng của người ta. Thì tôi mới chọn cái chữ Mây Bốn Phương Trời là bởi vì trong ngày xưa khi mà tôi còn ở sư đoàn 5 không quân mà tôi ở phi cơ vận tải á, bên C-103 như lúc đầu tôi đã nói thì nó có một cái câu lạc bộ là Mây Bốn Phương Trời. Ở không đoàn 33 tác chiến của sư đoàn 5 không quân thì nó có một cái câu lạc bộ gọi là Mây Bốn Phương Trời để dành riêng cho những nhân viên phi hành đi bay về vào đó chơi.
Rồi một cái là mùa hoa phượng thì nằm ở bên công đoàn 53 chiến thuật, cũng là vận tải đó, thì tên là mùa hoa phượng, cũng là câu lạc bộ đó. Rồi có một cái nữa là Huỳnh Hữu Bạc, chỉ có nghe Huỳnh Hữu Bạc, nhưng mà tôi mới chọn là một là mây bốn phương trời, hai là mùa hoa phượng. Thì cái bà xã thì sau này bà bảo thôi anh lấy mây bốn phương trời đó, nó hay hơn, mà anh xài cái chữ mây bốn phương trời nhiều, không quên là người ta nghe cái chữ mây bốn phương trời là người ta phải cái tay này nó phải cái gì nó mới xài cái chữ này. Thì như vậy tôi mới có cái bằng văn nghệ mây bốn phương trời 2 năm nay. Vậy tốt quá. Vâng. Thì trong cái mây bốn phương trời của tôi thì có một số em ca sĩ nó đi theo tôi. Thì trong đó nam thì có Hoàng Phúc, còn nữ thì có là Trúc Phương, rồi Mỹ Ngọc, rồi Hoàng Yến, rồi Huỳnh Anh, vâng, là có 4 nữ. Với nam thì tôi và Hoàng Phúc. Thì Hoàng Phúc thường thì em có cái giọng mạnh thì em hát, ca sĩ Hoàng Phúc thì thường hát những cái điệu nhạc techno nhiều hơn. Còn tôi thì thường về nhiều thì tôi hát slow, rumba với lại cha cha. Vâng, và những cái bản nhạc thì thường các ca sĩ trong ban nhạc nó cũng thường chọn những cái bản nhạc mà trước bấm làm nhiều. Và nhạc rất là được. Khi mà hát thì tôi cũng hỏi ý kiến tôi là em hát cái bài này có được hay không. Thì thông thường khi mà nói về nhạc á, thì tôi nói thứ nhất em phải chọn cái bản nhạc nào mà nó ăn với cái giọng của mình. Em đừng có thấy người đó hát cái bản nhạc nó nghe hay rồi em về em bắt chước, bởi vì nó không có ăn vào với cái giọng của em. Thành thử ra em sẽ phí công tập luyện mà rồi cuối cùng hát sẽ không có được cái, xin lỗi, không có được kỹ thuật ra. Thí dụ như bây giờ, thí dụ như nếu mình nói về vấn đề âm nhạc, thí dụ như bây giờ cái cô đó, một cô ca sĩ, thí dụ nghe một cái giọng thí dụ như là của ca sĩ thí dụ như Thanh Tuyền. Đây là cái ý nghĩ của Tony Phương chỉ hướng dẫn cho mấy cô đó thôi, còn không biết đúng hay sai. Nhưng mà thí dụ như em thích nhạc Thanh Tuyền thì em lựa những cái bản nhạc nào mà dễ thương nhất của ca sĩ Thanh Tuyền hát, mà em hát tới hát luôn, mà em hát phải thấy rằng cái giọng em nó ăn cái bài đó thì em nên chọn. Cái giọng mà em không ăn cái bài đó, em nghe người kia hát cái bài đó hay nhưng mà không ăn với cái giọng của em thì em tập nó vô ích. Rồi. Dạ. Dạ. Thì đại khái tới cái giờ anh phải đi rồi. Dạ. Thì anh có cái điều gì mà anh cần phải nói? Có điều gì cần phải nói? Kỷ niệm ngày xưa khi đi bay, hoặc là có một cái người bạn nào đó mà anh cần phải nhắc tới, hoặc là cái ước mơ của anh. Vâng. Thật sự nếu mà nói trong quá khứ, hiện tại và vị lai thì thật sự với chị tôi cũng có ước mơ nghe là một ca sĩ ấy, nhưng mà có nhiều khi cái số của mình đó, thành thử ra mình chỉ làm hát cho tới đây thôi, nó không có lên hơn nữa. Thật sự thì mà nói rằng là không có thầy để đưa mình lên. Đây là nói về vấn đề văn nghệ không. Và trong cái thời gian đó thì mình lại đi lính, mà đi lính thì mình không có tập trung vào cái nền văn nghệ được. Nhưng mà tuy nhiên thì tôi rất là mê văn nghệ, và tôi có thể tôi đánh ọt sơ sơ để tôi tập dượt cho riêng tôi và tập dượt cho những ca sĩ của tôi. Còn nếu mà nói mà tôi đánh cho người ta hát thì tôi không dám đánh. Mình cứ nói thẳng là mình không dám múa rìu qua mắt thợ, nhưng mà mình đủ trình độ, đủ đánh để tập dượt cho mình, lấy tông, lấy nhịp, để điệu. Thí dụ như có bản slow tôi có thể tôi đổi qua để tôi hát cha cha, tự mình đó, và luyện và chỉ dẫn cho các ca sĩ, mấy em ở trong văn nghệ của mình đó. Và tôi cũng đó, và lúc nào tôi cũng tập trung vào vấn đề văn nghệ đó. Còn về vấn đề cái ước mơ thì nói thật như vậy đó, bây giờ đó nếu mà nói ước mơ thì chỉ là tiền đó. Thì nói tiền không phải đó tôi là người tham tiền, nhưng tôi chỉ ước mơ mà. Tôi làm sao tôi có tôi mua Powerball hoài.
tôi mua Powerball hoài, nhưng mà cái ước mơ tôi đó, tôi ước mơ làm sao ơn trên cho tôi trúng số. Thí dụ như 100 triệu trừ thuế là còn 40 triệu, tôi chỉ cho con tôi giỏi lắm cho 2 triệu 3 triệu rồi. Còn lại bao nhiêu, cái này tôi nói thật với lòng tôi, còn lại bao nhiêu thì tôi sẽ đi làm việc thiện hết. Vì tôi cho con tôi nhiều quá là tôi hại đó, nó ăn chơi. Tôi có tiền nhiều, còn lại 40 mấy triệu, đó là cái ước mơ. Bởi vậy cho nên tôi mới mua vé số, tôi mua Powerball. Tôi không mua nhiều, tôi mua 1 đồng à. Nếu ơn trên cho tôi làm được cái việc ước mơ đó thì tôi mua 1 đồng, ơn trên cũng cho. Mà tôi có mua nhiều đi nữa mà ơn trên không cho đấy. Thế nên tôi nói chị là tôi nói mà trong túi tôi có một vé số 1 đồng rồi, thôi bỏ. Thì cái ước mơ tôi chỉ cho con tôi, thí dụ tôi trừ thuế rồi tôi còn được 50 triệu một tay, tôi chỉ cho con tôi 1-2 triệu, không cho nhiều. Cho mày để mày làm ăn thôi, 1-2 triệu. Còn lại bao nhiêu tôi làm việc thiện hết. Mà việc thiện ở đâu? Thứ nhất tôi về Việt Nam tôi mua một miếng đất, cái ước mơ của tôi đó, tôi mua một miếng đất, xong rồi tôi tập trung lại những trẻ em mồ côi, những người già khuyết tật, tôi xây cất nhà cửa đàng hoàng tử tế cho người ta ở. Rồi á, những người nào làm việc được thì tôi sẽ liên hệ với những công xưởng hãng đem việc nhẹ về cho người ta làm. Rồi cũng có người chăm sóc, cũng có bác sĩ này kia nọ, đầy đủ hết. Vâng, rồi mình cũng làm, rồi mình gây những cái công việc đó. Thứ nhất là để cái nuôi nấng người ta, thứ hai nó có một cái ít vốn đó để mà cũng giống như là để sử dụng. Tức là nói chị, nếu mà mình có tiền chỉ mình chỉ cứ tiêu đi mà không có thu vào thì không có nuôi hoài được. Đấy, có phải không chị? Cũng giống như mình tạo cho cái dụng người nào mà còn mình cảm thấy làm việc nhà được thì mình đến liên hệ tất cả những cái hãng xưởng đó, mình lấy đồ đưa về cho người ta làm. Đây thì cũng cho người ta một ít tiền để tiêu xài, rồi một ít là cũng đóng góp vào đó để mà mình mới có tiền, mình mới nuôi hoài được. Chứ còn mà cái số tiền thí dụ trúng số được á mà cứ tiêu xài hoài thì núi nó phải mòn. Đó là cái ước mơ của tôi đó. Thí dụ như là rồi hoặc là về những cái chỗ chùa nào đó mà có trẻ em mà khuyết tật nhiều, mình sẽ mở ra những cái như là hớt tóc cho các em, chăm sóc cho các em, vân vân. Bởi vì tôi xin lỗi chị, bây giờ review lại thì tôi nói là mình nhìn vào cái nhân của mình, cái quả của mình thì mình biết trước cái nhân của mình để gieo kiếp trước, nếu mà nói về thuyết của nhà Phật. Cho nên tôi nhìn thấy cái vấn đề cha mẹ tôi mất sớm, bỏ tôi lại, anh chị em tôi ly tan, đến tôi khi lập gia đình thì cũng vợ con tôi mất hết, cũng ly tán. Thì Đức Quan Âm, Đức Phật dạy rằng là mình nhìn vào cái quả ngày hôm nay, mình biết được cái nhân kiếp trước mình gieo. Mình muốn biết được cái quả kiếp sau thì mình hãy làm gieo những cái nhân tốt hiện tại. Thí dụ như bây giờ nói một người nắm giận cầm dao đến đâm cái người kia thì tôi với chị Cảm bảo đừng làm chuyện đó. Nhưng cái người đó cái lúc mà nóng lên thì cái nhân mà họ gieo đó họ không sợ, họ bảo là tôi ở tù tôi cũng chấp nhận. Nhưng khi mà họ đâm chết cái người đó rồi họ vào tù thì họ ngồi đó họ mới biết rằng là chị hay hoặc là tôi đã cản họ rồi, lúc họ gieo cái nhân đó thì họ không nghe. Bây giờ họ vào nhận cái quả thì họ. Thì ngày hôm nay tôi đã nhìn thấy, xin lỗi chị, tôi đã đạo Phật. Vâng, thì tôi muốn rằng là cái quả kiếp sau tôi không phải là như thế này. Thì tôi mong rằng là tôi gieo những cái nhân tốt. Đó là những cái chị hỏi ước mơ tôi thì ước mơ của tôi đến ngày chấm mắt là chỉ có ước mơ thôi. Không phải tôi ước mơ trúng số để mà tôi chưa bao giờ nói rằng là tôi ước mơ tôi trúng số thì tôi mua căn nhà lớn, hay là tôi mua một chiếc xe mới, hay hoặc là tôi mướn người này làm. Tôi không có những cái ước mơ đó. Đó mà cái ước mơ của tôi vừa rồi tôi trúng số, tôi chỉ cho con tôi vậy rồi tôi đi tôi làm những việc đó. Vì tôi muốn gieo cái nhân để cho cái quả kiếp sau. Để chị hỏi tôi là tôi ước mơ cái gì, tôi ước mơ cái đó. Cảm ơn anh, rất là hay. Rất là hay. Dạ. Và xin được thay mặt Hội Bảo tồn Văn hóa và Lịch sử dạ. Cảm
cảm ơn anh đã tới đây và chia sẻ cái cuộc đời của anh, mà rất là đặc biệt, không thể ai ngờ được anh là cái người mà lại rơi vào trong cái hoàn cảnh là gia đình đông anh chị em bố mẹ, và sau cùng lại lọt vô cô nhi viện, được lấy ra ở với bà con, rồi tới bây giờ anh cũng đã có gia đình thì lại tàn vợ con thì tan nát. Không tan nát không phải vì ly dị hay là gì hết, mà vì cái số mạng. Và có người thì nói tôi là cái số của tôi hay gia đình tôi cũng giống như ông Nguyễn Ngọc Ngạn. Thành ra cái nghĩa là anh là một người rất là đặc biệt, anh nhìn thấy được cái cuộc đời, anh nhìn thấy, anh chấp nhận, anh muốn gieo một cái nhân mới tốt hơn, hay là vì kiếp trước nào đó anh đã gieo một cái nhân không nó tốt lắm, bây giờ anh muốn nó tốt hơn, cái đó là rất là hay anh, rất là hay. Chị biết có nhiều khi á, tôi có nói cái lời nguyện của tôi, nếu mà những cái lời nói của con hứa ra đó, nếu mà con nuốt lời thì Thượng Đế ân trên cứ trừng phạt con. Nghĩa là em cũng giống con chỉ ước mong là như vậy thôi đó, chứ không phải là ước mong là con trúng số nhiều để mà con mua cái nhà. Tôi không, vì nói thật chị, nhà cửa thì hôm nay tôi cũng đã có nhiều căn nhà để tôi cho mướn rồi đó. Và tôi cũng đã về Việt Nam trực tiếp tôi làm những cái chuyện mà thôi mình làm cái gì thì có tâm mình biết, chứ mình không phải kể ra. Nhưng mà tôi chỉ có một cái lời khuyên, nếu mà cuộc phỏng vấn này nếu mà có những người Việt nào nghe được, thì nếu mà có vị nào mà có dư tiền của mà về Việt Nam để giúp cho những cái ca cho các em mà bị tim hay là những người mà bị bệnh tim ở Việt Nam, thì tôi chỉ khuyên lưu ý một cái điều là vào ngay bệnh viện đó, thứ nhất đóng tiền. Thí dụ như tôi tài trợ cho cái ca mổ tim đó của cái em đó, thí dụ như là 1.000 đô, 2.000 đô. Thứ nhất, đóng tiền trực tiếp, đừng đưa tiền cho thân nhân của người bệnh. Cái điều thứ hai là khi đóng tiền thì nhớ đứng tên của mình. Đó, thí dụ như tôi Tony Phương, tôi đề là Tony Phương, tôi đóng tiền mổ cho cái em Nguyễn Thị Cúc này. Đó, cái lý do là bởi vì đó, nếu mà mình đóng tiền mà mình không đứng tên mình đó, khi mà mình trở về Mỹ hay mình đi rồi đó, cái gia đình em Cúc này có thể rút ra được cái số tiền này, rồi lại không chữa bệnh cho em. Đó, bởi vì trong bệnh viện ở bên Việt Nam nói với tôi là khi anh đóng tiền anh take care cho một cái ca mổ tim này, tôi mới hỏi anh là tôi đóng, nhưng mà tôi muốn hỏi chị là thuộc về thủ quỹ, tôi muốn hỏi chị là nếu tôi trở về Mỹ thì gia đình em bé này họ không muốn mổ tim cho em, họ có thể họ lấy tiền hay được không? Được. Cái lý do tại sao được là bởi vì anh để cho mẹ của đứa bé này đứng tên cái biên lai đó. Tôi mới hỏi anh câu, nếu là tôi đứng tên thì sao? Nếu anh đứng tên thì họ không rút được. Như vậy thì tôi yêu cầu chị để tên tôi. Tôi muốn đứa bé này phải mổ tim cho bằng được. Đó là chưa nói là chị cầm tiền là còn dễ gia đình không lo cho đứa bé bị bệnh. Chị đã đi ra bệnh viện tim chị đóng rồi mà chị không cẩn thận gia đình họ vẫn rút ra được, rồi đứa bé kia vẫn không chữa được. Thì cái việc đó tôi đã viết và tôi cũng đã làm. Rồi, cảm ơn anh Phương nhiều lắm nha. Cảm ơn chị. Chủ nhật gặp anh. Dạ vâng. Trưởng ban nhạc. Dạ vâng. Cảm ơn chị.